Mỹ áp thuế Việt Nam 46%. Chúng tôi hôm nay sẽ phân tích theo quan điểm kinh tế và chính trị. Thứ nhất, trong bối cảnh và động cơ áp thuế. Trong bối cảnh toàn cầu hóa và thương mại quốc tế hiện nay, các biện pháp bảo hộ kinh tế luôn là công cụ được các quốc gia sử dụng để bảo vệ ngành công nghiệp trong nước. Nếu Mỹ áp thuế 46% đối với hàng hóa từ Việt Nam, động cơ phía sau có thể bao gồm bảo vệ thị trường nội địa, giảm sức cạnh tranh của hàng nhập khẩu để tạo điều kiện cho sản xuất trong nước phát triển. Chính sách đối ngoại, áp dụng biện pháp trừng phạt kinh tế nhằm điều chỉnh lại mối quan hệ thương mại hoặc đàm phán lại các hiệp định thương mại song phương. An ninh kinh tế, đảm bảo rằng nguồn cung cấp hàng hóa chiến lược không bị phụ thuộc quá nhiều vào nước ngoài. 2. Tác động kinh tế. Thứ nhất, đối với Việt Nam, xuất khẩu giảm sút. Thuế suất cao có thể khiến hàng hóa Việt Nam mất tính cạnh tranh trên thị trường Mỹ, dẫn đến giảm sút xuất khẩu. Chuỗi cung ứng bị gián đoạn, nhiều ngành sản xuất ở Việt Nam có thể bị ảnh hưởng do phải đối mặt với chi phí tăng cao và giảm sức mua từ phía Mỹ. Thúc đẩy cải cách nội bộ, áp lực từ thuế quan có thể buộc các doanh nghiệp Việt Nam phải cải tiến quy trình sản xuất, nâng cao chất lượng và đa dạng hóa thị trường xuất khẩu. Đối với Mỹ, bảo vệ ngành công nghiệp nội địa, thuế cao giúp giảm sức mạnh cạnh tranh từ hàng hóa nhập khẩu, thúc đẩy sản xuất trong nước. Tăng giá tiêu dùng, người tiêu dùng Mỹ có thể phải chịu giá cao hơn do hàng hóa nhập khẩu bị đánh thuế nặng, rủi ro trả đũa thương mại. Các nước bị ảnh hưởng có thể áp dụng biện pháp trả đũa làm dấy lên cuộc chiến thương mại và ảnh hưởng đến chuỗi giá trị toàn cầu. 3. Bình luận và nhận định. Chiến lược thương mại, việc áp thuế 46% không chỉ là biện pháp kinh tế mà còn mang tính chính trị cao. Đây có thể là chiến lược để đạt được lợi thế thương lượng trong các cuộc đàm phán song phương hoặc đa phương, hoặc như một phản ứng đối với những hành động mà Mỹ cho là không công bằng trong thương mại. Rủi ro cho nền kinh tế toàn cầu. Trong một thế giới mà chuỗi cung ứng toàn cầu ngày càng liên kết chặt chẽ, các biện pháp bảo hộ cực đoan có thể xảy ra hiệu ứng lan tỏa, ảnh hưởng đến cả nền kinh tế toàn cầu. Cuộc chiến thuế quan giữa các quốc gia có thể dẫn đến sự suy giảm tăng trưởng kinh tế chung và gây ra sự bất ổn cho các thị trường tài chính. Cân bằng lợi ích. Cả hai bên đều cần cân bằng nhắc kỹ lưỡng lợi ích và rủi ro các biện pháp áp thuế trong khi bảo vệ một số ngành công nghiệp nội địa. Mức thuế cao có thể gây ra những tác động tiêu cực với tiêu dùng và các ngành kinh doanh liên quan. Do đó, một chính sách thương mại hiệu quả cần phải tìm được sự cân bằng giữa bảo hộ ngành công nghiệp nội địa và duy trì mối quan hệ thương mại lành mạnh với các đối tác quốc tế. Với việc Mỹ áp thuế 46% đối với hàng hóa Việt Nam nếu xảy ra là một biện pháp có tính chiến lược cao với nhiều tác động lan tỏa. Mặc dù có thể giúp bảo vệ một số ngành sản xuất nội địa, nhưng đồng thời cũng làm suy giảm khả năng cạnh tranh của hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam và có nguy cơ khơi mào một cuộc chiến tranh thương mại mới. Vì vậy, cả hai bên cần đàm phán và tìm kiếm các giải pháp hợp tác thay vì leo thang các biện pháp bảo hộ để đảm bảo lợi ích chung cho nền kinh tế toàn cầu. Hy vọng bài viết này đã cung cấp một góc nhìn tổng quan và phân tích sâu sắc về vấn đề Mỹ áp thuế với Việt Nam 46%. Nếu các bạn có thêm câu hỏi gì cần phân tích chi tiết hơn khía cạnh của thầy này, hãy cho chúng tôi biết. Xin cảm ơn.